Thực ra chính xác thì phải là vì sao Nguyễn Ánh không đóng đô ở Thăng Long chứ không phải là Hà Nội, bởi vì tên gọi Hà Nội sau này mới xuất hiện. Năm 1802, khi đoàn quân chiến thắng của chúa Nguyễn tiến vào Thăng Long, vinh quang rực rỡ trải dài trên từng viên gạch đường phố. Sau bao nhiêu năm chinh chiến, người đàn ông từng phải bôn ba khắp nơi, sống sót qua vô số lần truy sát của Tây Sơn, cuối cùng cũng trở thành hoàng đế của một nước Đại Việt thống nhất. Đó chính là Nguyễn Ánh, và sau này đất nước được đổi tên là Việt Nam. Nhưng giữa không khí vui mừng của tướng sĩ và quan lại có một câu hỏi lớn đặt ra. Vậy Nguyễn Ánh định đóng đô ở đâu? Tất nhiên, nhiều người sẽ nghĩ ngay đến Thăng Long, nơi từng là trung tâm quyền lực của biết bao triều đại Lý, Trần, Lê. Nhưng Nguyễn Ánh không đơn giản như vậy. Ông nhìn vào tấm bản đồ trải rộng trước mắt và rồi ông đưa ra quyết định. Không phải Thăng Long, kinh đô của Đại Việt sẽ là Phú Xuân. Vì sao Nguyễn Ánh lại từ chối một Thăng Long lừng lẫy để chọn Phú Xuân, ngày nay là Huế, khiêm tốn hơn rất nhiều? Hãy quay ngược lại thời gian để hiểu được lý do này. Thăng Long ngày nay là Hà Nội có một lịch sử dài và oai hùng. Đây là nơi Lý Công Uẩn đã rời đô từ Hoa Lư vào năm 1010, biến nó trở thành trung tâm chính trị, văn hóa của nước Đại Việt. Nhưng cũng chính vì thế mà vùng đất này ẩn chứa nhiều vấn đề đau đầu và Nguyễn Ánh hiểu rất rõ điều này. Thăng Long nằm ở miền Bắc, gần với biên giới Trung Quốc, mà Trung Quốc lại là một thế lực mà Nguyễn Ánh không thể xem thường. Chỉ vài năm trước, quân Thanh, trong đó có sự trợ giúp của Nguyễn Ánh, đã kéo vào Thăng Long, rồi bị vua Quang Trung đánh tan tác ở Ngọc Hồi Đống Đa. Nếu nhà Thanh lại một lần nữa nhúng tay vào nội bộ của nước ta, thì việc phòng thủ một kinh đô như Thăng Long sẽ là cực kỳ nguy hiểm với triều đại nhà Nguyễn vẫn còn non trẻ. Chưa kể, địa hình Thăng Long bằng phẳng, dễ bị tấn công. Thành Thăng Long từ thời nhà Lý, nhà Trần đến nhà Lê đều không có quá nhiều những tường thành kiên cố như kiểu thành trì phương Tây. Một vùng đất trống trải như vậy không phải là một lựa chọn tối ưu cho một vương triều mới. Nhưng thật ra, đó chỉ là những lý do phụ mà thôi. Điều quan trọng không phải là thế đất, mà là lòng người. Lòng người Thăng Long không thuộc về nhà Nguyễn, và kể cả là nhà Tây Sơn cũng vậy. Khi nhà Tây Sơn nổi lên lật đổ Lê Trịnh, họ cũng chiếm Bắc Hà và cai trị trong hơn một thập kỷ. Đến khi Nguyễn Ánh giành được chính quyền, lòng dân Bắc Hà đã trải qua quá nhiều biến động, khiến họ không dễ gì ngay lập tức quy phục triều đại nhà Nguyễn. Bắc Hà là nơi nhà Lê trị vì trên danh nghĩa, nhưng thực quyền nằm trong tay chúa Trịnh. Điều này tạo ra một hệ thống chính trị xã hội đặc biệt trước thời nhà Nguyễn và trước cả thời Tây Sơn, nơi các sĩ phu, quan lại, quân đội và cả dân chúng đều quen với một mô hình cai trị có sự song hành giữa vua Lê và chúa Trịnh. Chúa Nguyễn ở đàng trong và chúa Trịnh của đàng ngoài lại từng là kình địch trong suốt hơn một thế kỷ rưỡi, đó là thời kỳ chiến tranh Trịnh Nguyễn phân tranh. Và vì thế, trong tâm trí nhiều người Bắc Hà, dòng họ Nguyễn chính là kẻ thù. Sự đối lập này khiến nhiều người dân nơi đây không dễ dàng chấp nhận triều đại nhà Nguyễn, dù triều đại nhà Lê đã suy tàn. Thậm chí, ngay cả khi quân Tây Sơn lật đổ triều đại chúa Trịnh, nhiều người Bắc Hà vẫn giữ lòng trung thành với nhà Lê. Trong suốt thời kỳ nhà Nguyễn cai trị sau này, đặc biệt là trong giai đoạn đầu, đã có những minh chứng cho thấy người dân Bắc Hà vẫn hướng về vua Lê, hay ít nhất những cuộc khởi nghĩa có lý do là hướng về vua Lê. Những cuộc khởi nghĩa đã nổ ra ở miền Bắc với danh nghĩa là phục hưng nhà Lê. Điều này cho thấy một bộ phận sĩ phu, quan lại và dân chúng vẫn không phục nhà Nguyễn, dù Nguyễn Ánh đã lên ngôi và thống nhất đất nước. Ngay sau khi Nguyễn Ánh lên ngôi, Lê Duy Cận, một hoàng thân nhà Lê, đã tổ chức lực lượng ở vùng Sơn Tây, Thanh Hóa, Nghệ An kêu gọi nhân dân nổi dậy, với mục tiêu là khôi phục nhà Lê, đánh đổ nhà Nguyễn, dựa vào tư tưởng trung quân của người dân Bắc Hà để tập hợp lực lượng. Nhưng cuộc khởi nghĩa đã bị dập tắt nhanh chóng vào năm 1804. Lê Duy Cận đã thất bại và bị bắt. Đây là cuộc khởi nghĩa lớn đầu tiên chống lại Gia Long sau khi ông lên ngôi, và vẫn còn lẻ tẻ những cuộc khởi nghĩa khác. Phải nói rằng, so với đối thủ Tây Sơn, thì Nguyễn Ánh không quá khắt khe với Bắc Hà sau khi chiến thắng. Ông không truy bức sĩ phu Bắc Hà quá mức, nhưng cũng không trọng dụng họ. Các quan lại từ thời Lê Trịnh hay Tây Sơn phần lớn bị thay thế bởi quan lại từ Nam Hà hoặc những nhân vật trung thành với nhà Nguyễn. Quan lại Bắc Hà hầu như ít được trọng dụng. Đặc biệt, Nguyễn Ánh không chọn Thăng Long làm kinh đô, dù đây từng là trung tâm quyền lực suốt nhiều thế kỷ. Nó phản ánh thực tế rằng ông không muốn để Bắc Hà trở thành trung tâm quyền lực của triều đình nhà Nguyễn, tránh nguy cơ lực lượng cũ thao túng hoặc chống đối. Không chỉ không chọn Thăng Long làm kinh đô, Nguyễn Ánh và những bậc hậu thế của ông còn làm nhiều việc khác. Khi Phú Xuân được chọn làm kinh đô, thì nhà Nguyễn đã hạ cấp Thăng Long là Bắc Thành. Dù tên gọi không thay đổi, nhưng chữ Long với nghĩa là rồng, tượng trưng cho đế vương, bị chuyển thành chữ Long với nghĩa là thịnh vượng.
Nguyễn Ánh khi lên ngôi lấy niên hiệu là Gia Long cũng đã xây lại thành mới vì Bắc Hà không thể to hơn kinh đô Huế. Vua Gia Long đã cho phá rỡ cấm thành Thăng Long, cho xây dựng lại một tòa thành mới hình vuông mô phỏng theo kiểu của Pháp và có bố trí các pháo đài ở trên đó. Thành ngoài được mở 7 cửa, trên mỗi cửa có lầu và cột đồng, xung quanh thành đều có hệ thống hào được dẫn nước vào từ sông Tô Lịch. Cầu bắc qua hào để vào thành được xây bằng gạch nung chín. Nền thành rộng chừng 28 m, mặt thành rộng khoảng 8 m. Trên thành có xây tường nhỏ bằng gạch làm chỗ núp cho quân bắn xuống khi có chiến tranh. Vua Gia Long cũng cho xây thêm phía sau điện Kính Thiên là hành cung, xây các cửa thành Đông Nam, Tây Nam, Đông, Tây và Bắc. Phía trước hoàng thành Thăng Long cũ thì cho xây cột cờ gọi là điền đài cao 100 thước. Nhưng đến thời vua Tự Đức thì Tự Đức đã cho phá rỡ các cung điện thời nhà Hậu Lê còn lại ở trong thành. Những đồ chạm khắc mỹ thuật bằng gỗ, đá đều được đưa vào Huế để trang trí cho các cung điện ở kinh thành Huế. Đến giữa thế kỷ 19, thời nhà Nguyễn, Hà Nội là một tỉnh lỵ, không còn là đất đế đô, không có những cơ quan đầu não của triều đình, nhưng tầm quan trọng về chính trị và kinh tế thì vẫn rất lớn. Các sứ thần Trung Quốc mỗi khi sang Việt Nam phong hoặc giao thiệp với nhà Nguyễn đều không vào Huế mà chỉ tới Hà Nội mà thôi. Vậy nếu không chọn Thăng Long, tức Hà Nội, tại sao Nguyễn Ánh lại không đặt kinh đô ở Gia Định, tức Sài Gòn và thành phố Hồ Chí Minh sau này, nơi ông đã xây dựng cơ đồ trong suốt thời gian kháng chiến với Tây Sơn? Gia Định là vùng đất trù phú, có sông ngòi dày đặc, giao thương với phương Tây lại phát triển mạnh qua hệ thống bến cảng. Tuy nhiên vấn đề lớn nhất là vị trí của nó quá xa Bắc Hà. Nếu đặt kinh đô ở Gia Định, vua và triều đình sẽ rất khó kiểm soát Bắc Hà, vùng đất có dân số đông và nền văn hóa nho giáo lâu đời. Bắc Hà từng là trung tâm quyền lực suốt hàng trăm năm, người dân ở đó chưa chắc đã phục tùng một triều đình đóng đô quá xa như ở Gia Định. Và nếu có biến loạn ở Bắc Hà, quân đội từ Gia Định kéo ra sẽ mất rất nhiều thời gian. Nguyễn Ánh không muốn lặp lại tình trạng như thời Trịnh Nguyễn phân tranh, khi đàng ngoài và đàng trong tồn tại như hai thế giới riêng biệt. Vì vậy, một vị trí cân bằng giữa Bắc và Nam như Phú Xuân, Huế chính là nơi lý tưởng. Huế nằm ở trung tâm của lãnh thổ Đại Việt, không quá xa miền Bắc, không quá gần miền Nam. Việc đặt kinh đô tại đây giúp triều đình dễ dàng điều hành đất nước, quân đội có thể nhanh chóng ứng cứu khi có biến ở Bắc hoặc Nam. Và phải nói phương tiện giao thông, liên lạc và hành quân thời xưa còn quá kém, nên một vị trí như Huế là phù hợp nhất. Huế cũng từng là thủ phủ của chúa Nguyễn, nghĩa là vùng đất này đã quen với sự cai trị của dòng họ Nguyễn, trung thành tuyệt đối và ít có khả năng tạo phản hơn so với Thăng Long hay là Gia Định. Thấy thế đất Phú Xuân nhỏ hẹp, chưa tương xứng với kinh thành của vương triều rộng lớn trải dài từ Bắc vào Nam, thì Nguyễn Ánh đã lên kế hoạch mở rộng. Ông đã bắt tay vào xây dựng kinh thành mới, hoành tráng và kiên cố hơn tất cả những gì từng có trước đó ở Đại Việt. Kinh thành Huế được xây dựng theo mô hình của Tử Cấm Thành tại Trung Quốc, với những bức tường thành dày chắc chắn, hệ thống sông thành hộ vệ và một kiến trúc vững chãi hơn thành Thăng Long ngày xưa. Nguyễn Ánh không chỉ muốn tạo ra một kinh đô mới, mà còn muốn khẳng định vị thế của một triều đại mới, một triều đại hoàn toàn khác biệt so với các vương triều trước đó. Thế nên ông không định đô ở Thăng Long. Huế là biểu tượng của sự đổi mới, của quyền lực mới của nhà Nguyễn, không bị ràng buộc bởi quá khứ của Thăng Long hay những thế lực cũ của Bắc Hà. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ xin được nói lời chào tạm biệt.